33. Nếu chúng không dám táo tợn dùng anh ten, thì nhất định sẽ dùng thứ gì đó để che đậy. Như này đi, cậu kết hợp với cục trưởng Quách thường xuyên đi đến khu vực Tây Quan của Tiểu Liễu Thành, nhưng chú ý tuyệt đối không được đánh rắn động cỏ rõ. Báo cáo vào đi. Chủ nhiệm đội trưởng Lâm gửi điện báo đọc đi rõ. Kế hoạch đang được triển khai. Sói Tuyết đã làm theo đúng kế hoạch. Ngoài ra Cú Mèo đã chịu phục tùng. Tốt lắm, quả nhiên là không phụ kỳ vọng. Đảm nhận được nhiệm vụ quan trọng này. Chúng ta có bản đồ của hầm trú ẩn không? Tôi tìm thấy ở trong phòng hồ sơ, mời chủ nhiệm xem. Đây thực sự là một nơi rất tốt để đảm bảo bí mật. Hầm trú ẩn này được chúng ta đặc biệt xây dựng trong chiến tranh chống Nhật. Có không gian lớn và được sử dụng để lưu trữ các vật dụng chiến lược. Lúc đó bắt ba ba trong dại. Quả là cơ hội tốt. Có tin gì về Mục Sâm không? Mục Sâm đã vào Đại Sáu từ Nam Giang, nhưng vẫn chưa có hồi âm. Đoán chừng đã đến ngã ba Tứ Xuyên và Vân Nam. Tốt lắm. Xem ra chúng ta chỉ cần ở đây chờ tin tốt của đội trưởng Lâm rồi. Chuyên gia kế, anh đi nghỉ chút đi, tôi làm thay anh được. Vậy cậu giúp tôi ghi lại một chút, cứ 5 phút ghi lại một ít, không thành vấn đề, vất vả rồi. Bạch Thủy để tôi giúp anh, không sao, tôi tự làm được. Đan Dương, sau khi công trình giọt nước kết thúc, các anh còn có thí nghiệm nào khác không? Ý là sao? Thực ra tôi muốn nói là các anh thành công rồi thì có phải đều sẽ rời đi không? Tất cả cứ như một giấc mơ, thực ra chưa muốn tỉnh dậy. Trên đời này làm gì có buổi tiệc nào không bao giờ kết thúc. Nhưng cô cũng đừng quá lo lắng. Kinh nghiệm của công trình giọt nước, thành công mới chỉ là bước thứ nhất, đằng sau còn bước thứ hai, thứ ba. Bước thứ hai, bước thứ ba tôi không biết, nhưng bước thứ nhất này sẽ thay đổi số phận của nhiều người. Đúng vậy. Thực tế là mọi người đều đang thay đổi. Đang nói chuyện gì vậy? Bạch Huy lo lắng, sau khi thí nghiệm của công trình giọt nước thành công, chúng ta sẽ rời khỏi Lương Môn. Đúng vậy, không đỡ để mọi người đi. Vẫn còn một thời gian nữa, hiện tại cứ sống tốt đã. Đúng rồi chị Hồng Mai. Nếu chị có cơ hội gặp bố em thì giúp em nói với bố rằng em vẫn ổn. Đây là lần đầu tiên em xa bố lâu như vậy, em sợ bố sẽ lo lắng. Được. Có lẽ cô ấy đang mang thai một cậu bé mũm mĩm. Bây giờ đã 4 tháng rồi, về phải dưỡng thai cho tốt. Cần phải chăm sóc tốt cho cô ấy. Được, từ từ thôi. Bác sĩ Bạch, y thuật của chú thực sự rất giỏi. Tổ tiên truyền lại. Thời gian dài rồi thì cháu sẽ biết thôi. Cháu có việc gì sao? Không có việc gì. Bạch Hủy nhờ cháu báo cho chú là em ấy vẫn ổn. Em ấy ở khu thí nghiệm rất tốt, chú yên tâm. Cảm ơn. Tiểu Hủy chưa rời xa tôi bao giờ, cho nên tôi cũng cứ không yên tâm. Đặc biệt là ở Tiểu Hậu Sơn, nơi mọi người đang tiến hành thí nghiệm. Ở đó có nhiều nhện độc. Tiểu Hủy sợ nhất là mấy thứ đó. Cái gì? Nhện độc sao? Chú biết ở đó có nhện độc. Hôm qua có một người bị nhện độc Đài Loan cắn. Anh ta nói là ở phía nam, ở Tiểu Hậu Sơn. Giống nhện độc này rất thích ở trong hang động ẩm ướt. Bệnh nhân thế nào rồi, chú có ấn tượng gì không? Có quen biết không? Tôi khám cho mọi người. Tôi đâu để ý đến những thứ này.
Bàn Hồng Mai đi đến sườn phía nam của Tiểu Hậu Sơ. Đúng vậy, tính theo thời gian hiện tại, chỉ cần cô ta đi thêm một cái sườn nữa là có thể phát hiện ra lối vào hang động. Sao cô ta lại nghĩ đến việc đi đến sườn dốc phía nam điều tra chứ? Không được để cô ta làm hỏng việc của tôi. Hoàn toàn chính xác, bác sĩ Bạc nói là ở Tiểu Hậu Sơn mà nhện độc đó thích ở trong hang động. Vấn đề này phải được xem xét nghiêm túc, thông báo cho đội tuần tra tăng cường việc tuần tra rõ. Đội trưởng Hồng Mai, mấy người đón xem. Ở cổng nhà máy bệnh viện lại nhận được bức thư của Võ Nhuệ. Cái gì dựa vào dấu bưu điện? Có lẽ là được gửi từ hôm qua. Địa chỉ nơi này là giả. Ở Lưu Môn không có nơi nào như vậy. Đội trưởng, đây là cái gì? Vết phù trắng. Đinh Kiệt lấy cột rõ. Sau khi xong việc mau chạy trốn. Đội trưởng chẳng lẽ đặt vụ ngoài nhà máy? Không biết Võ Nhuệ chết rồi hay sao? Không thể nào, bọn chúng không thể nào tin tức này không truyền ra ngoài. Đội trưởng, đây là cái gì chứ? Kỳ sư tử. Đàn Dương. Số liệu thí nghiệm của giai đoạn đầu này rất tốt. Nhưng mà thử nghiệm ở nhiệt độ cao và độ ẩm cao lại là một trận chiến khó khăn khác. Đúng vậy. Mọi người tham gia thử nghiệm có cần sự chuẩn bị trước. Các đồng chí, lát nữa nhiệt độ trong phòng trong khoang kính sẽ tăng lên 45 độ C. Mục đích của việc này là mô phỏng môi trường sống khắc nghiệt bên trong tàu ngầm. Mọi người phải chuẩn bị tinh thần cho tốt. Trong 10 phút nữa chúng ta sẽ bắt đầu thử nghiệm nhiệt độ cao và độ ẩm cao. Chúng ta phải thử nghiệm nhiệt độ này trong 30 giờ. Nhanh chóng tranh thủ cơ hội hít thở không khí trong lành. Đi chút nữa là hết cơ hội đó. Tăng nhiệt độ đi. Tiểu Tường cho dừng ở mức độ 32 độ. Nửa tiếng sau cho nhiệt độ ở mức 35 độ. Nhiệt độ đột nhiên tăng cao quá. Việc này nằm trong mô phỏng sự tăng nhiệt độ đột nhiên khi tàu ngầm xảy ra sự cố. Sau mức 35 độ, nhiệt độ sẽ tăng 2 độ mỗi giờ rõ. Vị sư sở, ở trong không gian chật hẹp như vậy, cháu lo lắng tình trạng sức khỏe của họ. Chú cũng lo lắng. Chú càng thấy xót ruột hơn. Nhưng sự nghiệp của tàu ngầm Trung Quốc mới, chúng ta phải kiên trì. Cô uống nước không? Tôi không uống, cảm ơn. Tôi chợt cảm thấy hạnh phúc biết bao khi ở trong băng tuyết Siberia. Cậu biết không,
Kiên trì thêm chút nữa, không sao không sao. Đào. Đội an ninh y tế chuẩn bị, nhắc lại. Đội an ninh y tế chuẩn bị. Bác sĩ Bạch, công an bàn có việc gì sao? Chú xem giúp cháu địa chỉ này. Có người gửi thư cho chúng cháu. Địa chỉ gửi thư là ở chỗ này. Cháu nghĩ là chú rành về Lương Môn. Hỏi xem chú có biết không? Số nhà 13A ngõ, Chỉ Mã, quận Lâm Hà, thành phố Lương Môn. Ngươi gửi thư sao lại biết cái địa chỉ cũ này chứ? Chú biết chứ? Tôi biết đây là một nơi rất hẻo lánh. Trước đây nơi này từng là một cửa hàng nam lễ, làm nhựa giấy hình nhân. Năm 1940 thành phố Lương Môn, chúng ta được tổ chức, lại cảm thấy cái tên ngõ Chỉ Mã xui xẻo, nên đã đổi thành ngõ Chỉ Ma như hiện nay. Nhưng nơi đó vẫn không phát triển, có rất ít người sống ở đó. Nơi này thực sự quá hoang vắng, xung quanh cũng không có một bóng người. Đúng vậy. Số nhà bao nhiêu? Số 13A. Ở đây cũng không có 13A. Nhìn đi. Xem kìa. Chia ra hành động. Hồng Mai, cô không sao chứ? Giữ lấy bằng chứng rõ. Cách cầu cút rất đặc biệt. Xem ra có người cố ý nhắm vào cô. Một khi bình xăng này đập vào người cô, hậu quả không thể tưởng tượng nổi. Đúng vậy. May là cây tre đổ phát ra tiếng. Nếu không tôi nhìn thấy rồi, có người cố ý đẩy. Từ bóng lưng đó thì thấy giống bác sĩ Bạch. Bác sĩ Bạch tôi cũng khó hiểu. Nhưng ông ấy không tiện. Sao hành động lại nhanh như vậy? Ý anh nói
Bác sĩ Bạch cứu tôi theo chênh lệch thời gian thì đúng là ông ấy đã cứu cô, nhưng tôi không thể xác định chính là ông ấy. Nói như vậy, cũng quả thật chỉ có bác sĩ Bạch biết tôi sẽ đi đâu. Nhưng tại sao mục tiêu của kẻ địch lại là tôi? Lẽ nào tôi đã biết cái gì? Hay là Tiểu Hậu Sơn? Đội trưởng chắc chắn là kẻ địch biết. Chúng ta phát hiện ra Tiểu Hậu Sơn có vấn đề. Đinh Kiệt tăng cường. Đại đội từng ra chưa tăng cường rồi thêm 20 người. Vẫn chưa đủ, tiếp tục tăng thêm. Từ gốc cây ngọn cỏ không được bỏ qua rõ. Trưởng quan đột nhiên lại có tiếng động. Không biết là ai, nhưng chắc chắn có người đang giúp bạn Hồng Mai. Nếu không thời gian quá trùng hợp còn nữa trưởng quan. Cô ta gia phải ngài rồi. Tôi phải đi gặp cô ta. Tôi đã chuẩn bị xong thuốc nổ cho cậu rồi. Xem cậu nữa thôi rõ. Hôm nay chúng ta nhất định phải hoàn thành toàn bộ công việc ở khu này được chứ? Được thấy mọi người vất vả một chút được rồi đi. Đi làm việc đi, yên tâm đi chỉ huy, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Chỉ hiệu lệnh nói là khu vực từ góc này đến góc kia. Theo tiến độ hôm nay thì việc hoàn thành vượt kế hoạch. Có lẽ không vấn đề. Đi, chúng ta qua bên kia xem. Nhất định phải hết sức chú ý an toàn sản xuất. Tôi đi tìm tổng chỉ huy Lệ được. Tổng chỉ huy Lệ, sao anh đổ nhiều mồ hôi vậy anh? Anh không khỏe ở đâu không sao chứ? Không sao, có lẽ tôi hơi bị cảm lạnh. Anh cứ đi làm việc của anh đi. Không đúng, tôi tìm tộc trưởng Huy Lệ. Đồng chí, tôi ở mỏ đồng Đại Hoa. Chúng tôi có một bệnh nhân cực khám gấp, muốn đến bệnh viện nhà máy xem. Vào thành phố xa quá. Công an Đinh đây có một bệnh nhân. Đệ Thu Thần. Cô nói xem Lệ Thu Thần này thật biết chọn thời điểm. Chúng ta đang bận dắt chân Linh cổ. Sao không tới bệnh viện thành phố chứ? Lúc chưa đến đã ở trạng thái mê man. Tôi cũng không dám chậm trễ, đưa luôn tới đây. Sốt cao. Tứ chi không sức lực, còn đổ mồ hôi trước khi mê man. Còn có tình trạng đau đầu, không loại trừ nhiễm trùng não. Quan sát vài ngày trước. Anh Lệ, em xem anh không cẩn thận vậy. Viện trưởng Hạ thân phận anh Lệ đặc biệt. Hay là đợi anh ấy đỡ một chút, chúng ta chuyển anh ấy đến bệnh viện lớn ông xem. Bệnh vặt thôi, không cần phiền phức, tôi ở đây cũng được. Vậy được, tôi đi sắp xếp. Công an bàn tôi chỉ có ở bệnh viện hay nhà máy thì cô mới đến gặp tôi. Được, theo ý anh. Chỉ cần lần này anh đừng có chạy lung tung. Lỡ như bệnh tình nặng thêm thì không dễ chữa đâu. Nói thật, cô ở đây tôi có chút không muốn rời khỏi đây. Anh Lệ, đúng là cố chấp không cố chấp khó thành công mà. Sức khỏe không có nói gì đến thành công. Đúng, công an bàn yên tâm. Tôi sẽ chăm sóc tốt bản thân. Em chán như này còn phải đào bao lâu nữa? Chuyện này mệt hơn là đào mụn nhiều, ai không mệt chứ?
Bên trong là núi vàng núi bạc không bỏ công sức. Cậu đợi bánh ở trên trời rơi xuống à? Làm việc đi tôi nói nè, hao tử như thế này đi. Nếu cậu còn lười biếng thì phần của cậu đừng lấy nữa cho tôi đi. Đừng. Làm đây cậu đừng làm nữa. Đừng làm nữa. Làm tránh ra để tôi. Để tôi xem tôi đây. Anh để tôi nào để tôi. Sao vậy tê tê cả rồi, đó là gì vậy anh? Đây là cái gì vậy, đá núi anh Ráng? Chúng ta đào trộm mộ cũng chưa từng đào đá núi lớn như thế này. Kích thước còn không nhỏ. Sang chuẩn bị thuốc xong chưa? Chuẩn bị xong rồi, thuốc của các lãnh đạo đừng nhầm. Được, yên tâm đi, em đi đây. Kỹ sư Sở, bây giờ đã là 12 tiếng rồi, lúc này nếu thêm tiếng ồn, tôi lo sẽ tạo ra áp lực lớn cho tinh thần họ. Mục đích kiểm tra thử nghiệm lần này của chúng ta chính là phải lấy được cực hạn tiếp nhận của họ. Chú ý quan sát. Các đồng chí chú ý. Sau đây chúng ta sẽ thêm tiếng ồn. Hàng hải mô phỏng tàu ngầm. Ngồi xuống, đừng lãng phí sức lực của mình. Kiên trì thêm chút nữa. Kỹ sư Sở uống thuốc trước đã được. Các vị, 把嘴巴张开，保持耳内外的平衡。Mọi người kiên trì nha. Chúng ta đang thay quan binh tàu ngầm tương lai. Cảm nhận thử nghiệm. Kỹ sư Sở chủ nhiệm các chủ nhiệm các. Kỹ sư Sở chú sao vậy? Tôi không sao. Chủ nhiệm các. Thế nào rồi chủ nhiệm các? Tình hình cụ thể tôi bây giờ vẫn chưa có thể nói rõ được. Tôi đề nghị để kỹ sư Sở về bệnh viện kiểm tra. Tôi không sao. Thử nghiệm này còn chưa xong, tôi không thể đi. Kỹ sư Sở. Ở trong này không có điều kiện y tế. Ông phải về bệnh viện kiểm tra toàn bộ ngay lập tức. Ngộ nhỡ xảy ra chuyện gì lớn, đến lúc đó hối hận cũng không kịp. Phải đó kỹ sư Sở, ông không được gắng gượng. Một khi nghiêm trọng rồi thử nghiệm này phải làm sao? Kỹ sư Sở. Đàn Dương kỹ sư Sở chú nói cháu hãy thay chú chỉ huy. Tiếp tục tiến hành thử nghiệm. Có việc gì bàn với Tạp Văn. Thử nghiệm nhất định phải tiến hành theo kế hoạch. Yên tâm đi kỹ sư Sở. Mau bố trí xe đưa kỹ sư Sở về đi thôi. Bạch Thủy nào giám đốc hàng làm phiền chú rồi được dạ. Các đồng chí, tiếp tục thử nghiệm. Sao lại thế được? Kỹ sư Sở rốt cuộc đã động phải thứ gì chứ? Hay là bị côn trùng cắn? Không thể nào. Khu vực thử nghiệm đã được kiểm soát rất chặt chẽ. Kỹ sư Sở không có cơ hội tiếp xúc với nhân vật có hại được. Mũi côn trùng gì đó đều đã phun diệt mấy lần rồi.
Dì trưởng Hạ kỹ sư Sở đột nhiên bị bệnh gì vậy? Có lẽ là vì bị sốt rét tương đối nghiêm trọng. Mặc dù đã được cứu chữa tận tình, nhưng sau này vẫn phải tiếp tục điều trị. Tất nhiên phải theo dõi phản ứng cơ thể của kỹ sư Sở nữa. Sốt rét. Có chuyện gì vào phòng tôi nói. Trong khu thử nghiệm có hơn 100 người, sao có một mình kỹ sư Sở bị sốt rét chứ thật vô lý. Ngụy Đồng Bân đã đi điều tra rồi. Tôi tin rất nhanh sẽ có kết quả thôi. Tôi cũng hiểu những lo lắng của cô. Nếu như sự việc này quả thực là do đặc vụ làm, thì bọn chúng có cơ hội tốt như vậy, trực tiếp hạ độc không phải tốt hơn sao? Đội trưởng, Lệ Thu Thần vừa vào viện. Ngày sau thì kỹ sư Sở cũng vào viện. Trong chuyện này thực sự chỉ là trùng hợp Lệ Thu Thần. Đinh Kiệt có kỹ sư Sở nằm viện không phải là chuyện nhỏ. Việc này cậu phải để ý thật kỹ cho tôi. Phải có người trông coi cẩn thận 24 giờ. Đề phòng giản nhất. Hãy để kỹ sư Sở cách xa tên Lệ Thuần Thần này. Càng xa càng tốt rõ. Thuốc nổ. Đúng, thuốc nổ chỉ được ít này thôi. Các cậu cho nổ đá phải dùng tiết kiệm chút. Lượng chỉ vừa đủ thôi. Lượng thuốc nổ còn thừa thì để dành cho lần tới cuối cùng. Anh tướng mau. Anh kêu chúng tôi đến để đào kho báu. Chúng tôi kiếm tiền nhưng không bán mạng đâu. Đây là thuốc nổ đó. Thế nào? Vừa muốn kiếm tiền lại sợ trách nhiệm mà có việc tốt như vậy sao? Hơn nữa đã nói là 55-10 rồi. Còn do dự cái gì đáng làm đó. Tôi nói 5 bao tứ. Đây là nổ thực đó. Đảng Cộng sản có thể không biết. Việc anh làm đây là việc rơi đầu đó. Tiền thì tốt đó, nhưng chúng ta mất mạng để lấy mà không được tiêu, sao phải khổ chứ. Em bao tứ đa diệu. Hôm nay như vậy rồi mà đến một chút dụng vàng dục bạc cũng không thấy. Anh nói thật cho tôi đi, rốt cuộc ở trong này là thứ gì? Không phải đã nói với cậu rồi sao? Là kho vàng bạc của Quốc dân đảng. Không thể mang đi được. 2 thỏi vàng hôm trước đưa cho cậu là thật. Còn có tấm bản đồ hàng thật, giá thật của Quốc dân đảng đang trong tay cậu. Cái này không thể lừa cậu được phải không? Được rồi, tôi đã xác nhận rồi. Thời gian cho khai thác, mỏ của mỏ đồng Đại Hoa bên cạnh là 9 giờ sáng, 1 giờ 4 giờ chiều hàng ngày. Chúng ta cứ bám chắc giờ ấy thì sẽ không có chuyện gì hết. Thế nào? Anh ráng làm bất chấp đi. Bệnh này của kỹ sư Sở đến cũng hơi lạ. Vậy ý của anh là chuyện này có người tạo ra? Cái này không dám khẳng định, nhưng trước mắt chúng ta đã dùng rất nhiều cách, mà bệnh tình của kỹ sư Sở hồi phục có giới hạn. Cục trưởng Chương, tôi đề nghị mời bác sĩ Bạch đến xem qua một chút. Bác sĩ Bạch, lẽ nào bệnh này lại gần chăm cứu sao? Tôi cho rằng đối với căn bệnh này, Đông y sẽ có cách chữa trị. Đặc biệt hơn nữa cần phải nhanh. Kỹ sư Sở tuổi tác đã cao, thời gian càng dài tôi sợ rằng cơ thể ông ấy không chịu được. Tí nào rồi đưa cho tôi đi đây xem hộ tôi chút. Cục cưng sao vậy cục cưng? Các đơn vị lập tức triển khai phương án cấp cứu số 3. Lập tức triển khai phương án cấp cứu số 3 rõ. Nhanh mở cửa ra. Từ từ thôi, cẩn thận khủng khiếp. Đàn nhân tôi vẫn có thể kiên trì được không được? Cơ thể của cô đã đạt giới hạn chịu đựng rồi. Phải ngay lập tức dừng lại công tác thử nghiệm. Chủ nhiệm khác nhanh chóng đưa họ tới bệnh viện và máy kiểm tra được. Đóng cửa.
Đan Dương bây giờ ở trong quan đã thiếu đi 2 người. Cần phải bổ sung thêm 2 người nữ nữa Đan Dương để tôi. Chuyên gia kế tôi cũng xin được gia nhập. Các cô không được. Anh cũng biết chúng tôi là những nhân viên thử nghiệm, thay thế bổ sung, mà hơn nữa chúng tôi đều là y tá. Nếu như trong đó xảy ra tình trạng ngất xỉu hay gì đó, chúng tôi cũng ngay lập tức có mặt để xử lý. Bạch thủy vào trong khoang không dễ như vậy đâu. Các cô không hiểu cách thao tác vận hành máy móc, hơn nữa cũng không biết cách quan sát ghi chép. Tôi thấy chúng tôi không cần hiểu chuyên gia Hạ, chuyên gia Lý. Bọn họ đều hiểu là được. Chúng tôi chỉ có thể tuân theo mệnh lệnh. Vấn đề của anh bây giờ là cần 2 nửa tiếng Việt, hơn nữa còn chưa chắc trong đó sẽ có chuyện gì. Xin hãy tin tưởng chúng tôi. Đại vương về phía thiết bị đã có tạp văn, Bồi Chương và Lực Kỳ rồi. Đàm Dương. Được, sau khi vào khoang, các cô phải coi mình là đối tượng quan sát, còn phải tiến hành một loạt kiểm tra về mặt sinh lý. Không vấn đề gì. Bạch Hủy Sang Sang, bây giờ tôi tuyên bố, các cô với tư cách là đội viên bổ sung ngay lập tức sẽ vào khoang thí nghiệm rõ. Bác sĩ Bạch vất vả cho anh rồi nói gì vậy chứ? Kỹ sư Sở trước khi phát bệnh, anh đã ăn gì, sờ phải thứ gì? Cũng không có gì. Đều là cơm bình thường trong nhà ăn thôi. Đúng rồi, còn có mấy viên thuốc đó. Thuốc? Là thuốc hạ huyết áp hàng ngày kỹ sư Sở vẫn uống đúng. Em nói có khả năng bác sĩ Bạch đã cứu Hồng Mai ở ngõ Chi Ma. Phải không? Chỉ vậy. Hình như ông ấy ám chỉ với chúng ta rằng Tiểu Hầu Sơn có vấn đề. Bác sĩ Bạch này đúng là khiến người ta không hiểu được mà. Bệnh này của kỹ sư Sở, nhìn bên ngoài thì có vẻ là sốt rét, nhưng mà nguyên nhân bên trong thì rất phức tạp. Bệnh cũ khiến cho nhịp tim của ông không đều, âm dương mất cân bằng, khiến cho ông bị sốt dịch đàm ứng động. Tắc nghẽn lâu ngày mà phát sốt. Bác sĩ Bạch, ông có thể chữa cho kỹ sư Sở nhanh khỏi lại không? Tôi nghĩ ông nhất định có cách hạ độc chết Sở Hoài Thu, mà không khiến bất kỳ ai nghi ngờ. Tại sao cứ phải ép tôi? Bởi vì chính ông mới có thể giết được Sở Hoài Thu. Kỹ sư Sở, tôi có viên thuốc này, ông uống đi, bệnh sẽ từ từ tốt lên. Uống một viên trước đi được không bác sĩ Bạch? Thật xin lỗi, bệnh viện và máy có quy định, tất cả thuốc từ bên ngoài vào đều phải kiểm tra. Tôi hiểu. Được rồi chứ, cảm ơn. Lấy thân thử thuốc. Đây là quy định lâu đời trong giới Đông y, yên tâm. Bác sĩ Bạch, tôi thực khâm phục ông. Nghĩa sư Sở uống viên thuốc này vào, bệnh của ông sẽ tốt từ từ lên thôi. Cái này tôi để đây cho ông nha. Nhớ 1 ngày 1 lần, mỗi lần 1 viên. Lát nữa tôi sẽ kê đơn thuốc cho ông. Tôi phải đã thông kinh mạch cho ông bác sĩ Bạch. Ông cứu Đan Dương lại có lòng giúp tôi như vậy. Thực sự cảm ơn ông. Kỹ sư Sở, mạng người là quan trọng nhất, đáng giá ngàn vàng. Trị bệnh cứu người, công đức vô lượng, không cần phải khách sáo, phải. Y tá Mã Anh Lệ, tình hình của kỹ sư Sở thế nào rồi? Bây giờ bác sĩ Bạch đang chữa cho kỹ sư Sở.
Bác sĩ Bạch chăm cái này xong, đúng là thoải mái hơn không ít cục trưởng Trương. Việc trưởng hạ bệnh này của kỹ sư Sở cần nghỉ ngơi thật tốt. Các anh có thể tìm cho ông ấy một nơi vừa an toàn, vừa yên tĩnh được không? Có cần như vậy không? Vẫn nên yên tĩnh một chút thì tốt hơn được bác sĩ Bạch. Để tôi đi sắp xếp. Vậy khi nào kỹ sư Sở mới có thể hồi phục? Chỉ cần kỹ sư Sở căn cứ theo lời dặn của tôi, uống thuốc đều đặn, tôi bảo đảm ông ấy 7 ngày là có hiệu quả. Bác sĩ Bạch, có thể rút ngắn thời gian hơn được nữa không? Tôi vẫn còn thử nghiệm quan trọng phải làm. Kỹ sư Sở thử nghiệm rất quan trọng. Sức khỏe của ông không quan trọng sao? Không phải tôi dọa ông đâu. Không uống thuốc đều đặn, bệnh của ông lúc nào cũng có thể tái phát. Nghe lời tôi đi uống thuốc đều đặn được. Cục trưởng Chương không phải tiễn nữa được. Vậy anh đi thong thả Tiểu Lưu tiễn một chút đi rõ. Tạm biệt. Lần trước bác sĩ Bạch nhắc vợ chúng ta ở Tiểu Hậu Sơn có cung trùng độc. Vừa rồi lại nói kỹ sư Sở cần một môi trường an toàn, yên tĩnh. Liệu có phải đây là một lời ám thị không? Chẳng lẽ bác sĩ Bạch nghi ngờ bệnh viện và máy cũng không an toàn? Kỹ sư Sở là kỹ sư trưởng không thể sơ sẩy được. Đồng Tăng em đi sắp xếp đi rõ. Tiếp theo, huấn luyện giới hạn chịu đựng trong vòng 5 phút. Làm theo tôi, thời gian tính giờ bắt đầu nào. Động tác phải đúng nhất, chân lên. Cố lên, kiên trì. Cảm giác như đang đạp xe trong xe buýt chật chội. Trong những ngày hè ói ả vậy. Tôi lại thấy khoang đông chính này giống như hộp cá mồi. Đàn Dương, đàn Dương. Cảm ơn. Bao lâu rồi anh không chợp mắt có? Trụ nổi không ngủ được. Chúng ta chính là những con cá mồi diệt đế, bị nén chặt trong cái hộp này. Bây giờ tôi rất muốn nhảy xuống sông Lô Tha hồ bơi. Tôi cũng muốn vậy. Sao Bạch Thủy và Lạc Sang Sang lại vào trong khoang đóng kín vậy? Bọn họ đều là những thí nghiệm viên, vào khoang thay thế, bổ sung hơn nữa đều là nhân viên y tế. Nếu như trong đó có xảy ra sự cố gì, họ cũng có thể ngay lập tức có mặt xử lý. Bạch Thủy mình không trụ nổi nữa rồi sao? Ở ngoài nhìn thấy rất nhẹ nhàng, mà vào trong lại trở nên khó khăn như vậy. Bạch Thủy kiên trì đi. Bác sĩ Bạch đi khám à? Với y thuật của bác sĩ Bạch, chắc chắn uống thuốc là khỏi thôi đúng không? Trị bệnh đấy mà. Uống thuốc không thể vội vàng, nếu không thì phản tác dụng. Hôm nay tôi cũng không mang tiền. Cầm thuốc về đi không sao, cứ nợ đi cũng được. Bác sĩ Bạch là người rất giữ chữ tín. Chuyện ở ngõ Chi Ma, kế hoạch của cô phải không? Tất nhiên. Xem ra quả nhiên cô không phải là sói tuyết, anh nghi ngờ tôi. Sông Lô nước sâu, theo những gì tôi biết về Xóa Tiết, hắn ta thuộc loại trạch, không bao giờ để lại dấu vết trên mặt nước. Mà kiểu hành sự ở ngõ Chim Mai là do người không hiểu nông sâu. Làm cô thuộc tiếp người phía sau. Anh nói lòng vòng như vậy, nói thẳng đi. Khi nào Sở Hoàng Thu mới chết? Chuyện này tôi chỉ nói với Soái Tiết, không nói với cô được. Nhớ đó, Sở Hoài Thu nhất định phải chết. Nếu không anh và con gái anh chắc chắn có một người sẽ gặp chuyện. Chờ xem đi.
Anh Tráng, anh không sao chứ? Tôi không sao. Thế nào rồi? Nổ mở ra rồi đi. Chủ nhiệm khác, cô có thấy vừa nãy có rung lên một cái không? Không thấy gì.